Tử Di, cô bị bệnh rồi, vẫn nên chữa bệnh cho tốt. Đồ khốn nạn, anh rõ ràng biết tôi không làm gì cả, tại sao lại hại tôi? Tôi muốn ly hôn với anh. Ly hôn? Cô hãy ra khỏi nhà tù sống này trước đã. Giãy giụa vô ích, vô dụng thôi. Ai cho phép anh đưa cô ấy đến đây? Đỗ Thiên Thiên. Thiên Thiên cứu tôi không hại anh ta. Thiên Thiên cứu tôi với. Anh làm sao vậy? Không phải đã nói sẽ đưa em đi xem cảnh tượng nguy hiểm kích thích này sao? Thiên Thiên, cô đang nói gì vậy? Mục Phàm ca, hay là anh nói với cô ấy đi. Bảo bối thật nghịch ngợm. Hạ Tử Di, cả đời này cô cứ ở yên trong bệnh viện này đi. Bảo bối, hôm nay là lễ tình nhân, em đã hứa với anh. Cái gì vậy? Giấy bảo hiểm của Hạ Tử Di, để chúng ta có thể sống một cuộc sống sung túc. Cô ta nên sẵn lòng mất mạng vì chúng ta chứ. Làm vậy không tốt đâu. Có gì không tốt? Trước đây bảo anh sắp đặt cho cô ta thành kẻ điên, chẳng phải là để cô ta có kết quả này sao? Hay, thật là diệu kế. Anh đã nói mà, tại sao anh lại yêu em đến vậy? Ghét quá. Ai đó? Đứng lại, đứng lại. Bạn thân ơi, giờ thì cô đã biết hết rồi. Vậy thì hãy lên đường thay chúng tôi một lần đi. Đỗ Thiên Thiên, đồ khốn nạn. Gả cho anh ta đi. Gả cho anh ta đi. Tử Di, nhanh đồng ý đi. Tôi không phải đã mất mạng rồi sao? Sao lại ở đây? Vẫn còn chút hơi tàn, cô ta không tắt thở thì chính là chúng ta tắt thở. Nhưng mà các người muốn làm gì? Đương nhiên là tiễn cô đoạn đường cuối cùng rồi. Cảnh tượng này sao lại quen thuộc thế này? Gả cho anh ta. Hạ Tử Di, gả cho anh đi. Gả cho anh ta đi. Năm 2014, tôi thật sự trọng sinh rồi. Tử Di, gả cho anh đi. Anh nhất định sẽ làm em trở thành người phụ nữ hạnh phúc nhất thế gian này. Lý Mục Phàm, gả cho anh. Tôi chỉ sẽ trở thành người phụ nữ bi thảm nhất thế gian này. Không được, tôi nhất định phải ngăn cản cô ấy. Chạy mau. Cháy rồi. Chạy mau. Nếu ông trời đã cho tôi cơ hội trọng sinh, kiếp này tôi Hạ Tử Di nhất định phải nghịch thiên cải mệnh. Anh đến làm gì? Vẫn còn giận anh vì lúc báo cháy hôm nay anh bỏ chạy một mình sao? Lúc đó anh thật sự hồ đồ, nhưng mà do anh giật mình một chút thôi. Vậy tôi phải cảm ơn trận giật mình này đã giúp tôi nhìn thấu bản chất của anh. Lý Mục Phàm, chúng ta chia tay đi. Tử Di, anh xin lỗi em, được chưa? Xin lỗi mà có ích thì cần cảnh sát làm gì?
Thiên Thiên, vừa hay cô đến rồi, mau khuyên Tử Di giúp tôi, cô ấy đang giận dỗi tôi đấy. Cô phải biết rằng, người không vì mình, trời chu đất diệt. Thiên Thiên, cô đến làm người hóa giải đấy sao? Tử Di, được ở bên Mục Phàm ca là ước mơ của bao nhiêu cô gái đấy. Cô đừng có thân ở trong phúc mà không biết hưởng. Hơn nữa, anh ấy cũng chỉ phạm một lỗi nhỏ thôi, không cần phải làm quá lên như vậy. Tôi có mang theo một chai rượu, ba chúng ta uống vài ly. Chuyện này cứ coi như bỏ qua đi. Thế nào, Đỗ Thiên Thiên? Nếu cô thích Lý Mục Phàm đến vậy, thì tôi nhường cho cô. Được thôi, vậy đi thôi, chúng mình đi. Tử Di, vậy là em tha thứ cho anh rồi sao? Chuyện đó để sau đi. Hai người ngồi trước đi, tôi xuống lầu mua ít đồ nhắm. Cho hai người có thời gian riêng tư với nhau. Thiên Thiên, hôm nay may mà có cô thật sự quá tốt. Mục Phàm ca, chỉ cần anh vui là được. Vì anh, em làm gì cũng được. Hạ Tử Di, cô có gì hay ho chứ? Tại sao Lý Mục Phàm lại thích cô, chứ không phải tôi? Tôi Đỗ Thiên Thiên nhất định sẽ cướp anh ta. Đây là trò gì vậy? Thử tôi thay Hạ Tử Di sao? Thiên Thiên, đợi tôi cưới Tử Di xong, tôi nhất định sẽ thiết đãi cô một bữa thịnh soạn. Mục Phàm ca, uống nước đi. Không sao. Mục Phàm ca, thật ra em vẫn luôn thích anh. Thiên Thiên, cô và Tử Di là bạn thân, còn tôi là chồng sắp cưới của cô ấy. Tôi tuyệt đối sẽ không làm chuyện có lỗi với cô ấy. Được rồi, Mục Phàm ca, anh đã vượt qua bài kiểm tra của em rồi, có thể cưới Tử Di nhà chúng em rồi. Hạ Tử Di, không ngờ đàn ông của cô cũng không dễ cướp. Nhưng tôi Đỗ Thiên Thiên sẽ không bỏ cuộc đâu. Quả nhiên là một bài kiểm tra. Biết ngay là không có chuyện tốt đẹp như vậy mà. Mục Phàm ca, nói thật đi, có phải anh và Tử Di vẫn còn chưa làm chuyện đó đúng không? Chuyện này, Tử Di cô ấy vẫn luôn rất giữ gìn. Cô ấy muốn đợi đến ngày cưới. Vậy anh có muốn nhanh chóng làm lành không? Muốn. Đỗ Thiên Thiên, xem tôi chuyển từ thủ sang công như thế nào. Thiên Thiên, làm vậy được không? Đợi cô ta uống xong ly này thì cô ta sẽ cầu xin anh đấy. Thiên Thiên, may mà có cô. Hạ Tử Di, cô không phải giả vờ trong sáng sao? Lát nữa sẽ cho cô mất thân trước. Một người là bạn thân nhất của tôi, một người là bạn trai tôi. Ai cũng có thể phản bội tôi, chỉ có hai người là không. Đúng không? Tử Di, vừa rồi chúng ta bắt đầu thôi. Thiên Thiên, cảm ơn cô đã ở bên tôi suốt bao năm qua, cũng dạy tôi rất nhiều điều. Phải đó, Thiên Thiên thật sự là người rất tốt. Hai chúng ta có thể đi đến ngày hôm nay, công lao của Thiên Thiên rất là lớn đó. Đúng vậy, nhờ có Thiên Thiên. Ly rượu này tôi kính cô, tôi cạn trước. Người đẹp, giờ này có đúng không? Ok, cảm ơn nhé. Đi đi. Hóa ra là giao hàng sao? Chúng ta tiếp tục thôi. Cạn ly. Hạ Tử Di, cô cứ chờ mà xấu mặt đi. Đỗ Thiên Thiên, cô cứ chờ mà xấu mặt đi. Hạ Tử Di, em còn không mau lao vào lòng anh nữa. Mục Phàm, em... sao đầu óc em choáng váng thế này? Đây chính là thuốc đã ngấm rồi sao? Mục Phàm ca,
Thiên Thiên, cô có phải đã uống ly rượu đó không? Cái gì mà ly này ly nọ? Tôi chỉ uống một ly rượu thôi. Mục Phàm ca, tôi nóng quá, chúng ta không thể làm thế này. Mục Phàm ca, tôi muốn quá. Mặc kệ cô ta, tôi cứ đánh cược một phen là tiểu lượng của Hạ Tử Di thật sự rất kém. Lý Mục Phàm, Đỗ Thiên Thiên, các ngươi đang làm gì vậy? Tử Di, không phải ta, là Đỗ Thiên Thiên tiện nhân này câu dẫn ta. Lý Mục Phàm, chàng rõ ràng biết là ta uống nhầm ly rượu đó. Rượu gì? Một người bạn thân nhất của ta, một người bạn trai của ta. Các ngươi thật đúng là có lỗi với ta. Tử Di, ta nhất thời xúc động, nàng tha thứ cho ta được không? Hạ Tử Di, ta nể mặt nàng lắm rồi đấy. Lý Mục Phàm, chàng sao có thể đối xử với ta như vậy? Hạ Tử Di, nếu không phải căn nhà này do cha ngươi để lại cho ngươi, ngươi nghĩ Lý Mục Phàm sẽ để mắt đến ngươi sao? Đúng vậy. Lý Mục Phàm, cho dù chàng lấy mạng ta, chàng cũng đừng hòng có được căn nhà này. Tử Di, xin lỗi, ta nhất thời xúc động. Xin nàng hãy tha thứ cho ta được không? Ta sau này sẽ không bao giờ như vậy nữa. Lý Mục Phàm, ta sớm nên biết, chàng lúc đầu cưới ta chính là vì căn nhà cha ta để lại cho ta. Chúng ta chia tay đi. Tử Di, ta sẽ không tái phạm nữa. Ta sẽ không tái phạm nữa. Ta bảo đảm sẽ không phản bội nàng nữa. Ta sẽ không bao giờ như vậy nữa. Lý Mục Phàm, từ sau khi kết hôn, lần nào chàng cũng đánh ta rồi mới quỳ xuống xin lỗi, lần sau lại tiếp tục phạm. Ta Hạ Tử Di sẽ không để chuyện như vậy xảy ra nữa. Muốn ta tha thứ cho chàng cũng đơn giản. Nàng nói đi. Ta biết chàng sẽ không làm chuyện có lỗi với ta, trừ phi có kẻ khác cố tình câu dẫn chàng. Đỗ Thiên Thiên, đều là do ngươi làm ra cả. Lý Mục Phàm, ngươi dám đánh ta sao? Về sau tốt nhất tránh xa ta ra. Lý Mục Phàm, ngươi tên khốn nạn này. Tử Di, ta sau này sẽ yêu thương nàng thật tốt. Lý Mục Phàm, chúng ta đừng giận nhau nữa được không? Chàng nghĩ chúng ta còn có thể tiếp tục sao? Nàng bảo ta phải làm sao để bù đắp cho nàng, ta đều nghe theo nàng. Vào ngày mai ta sẽ đặt nhà hàng tốt nhất. Chúng ta không gặp không về. Vậy nhé. Sao tôi có thể quên được, Lý Mục Phàm vẫn là một đứa trẻ bán mẹ. Có lẽ mẹ anh ta có thể trở thành vũ khí lợi hại để chia rẽ chúng tôi. Hạ Tử Di, cô nghĩ cô thực sự... Hạ Tử Di, đồ đáng ghét, đồ nói dối. Cô ngoài việc bắt chước Thiên Thiên ra, cô còn biết làm gì nữa? Tiểu Mỹ, cái gì gọi là bắt chước? Hạ Tử Di bất quá chỉ là con vẹt minh họa. Cô xem cô ta mặc kìa, rõ ràng là hàng nhái. Tình huống gì đây? Ai vậy? Cô ta bị làm sao vậy? Thiên Thiên, hôm đó chúng ta mặc giống nhau nhé. Được đó, bạn thân tất nhiên phải mặc giống hệt nhau rồi. Được, tôi sẽ đi. Hạ Tử Di, đợi cô đi rồi sẽ biết bản thân mình sẽ mất mặt đến mức nào. Đỗ Thiên Thiên,
Nỗi nhục nhã mà tôi phải chịu đựng ở buổi họp lớp kiếp trước, kiếp này tôi phải trả cho Hà Dạ. Đỗ Thiên Thiên, cô vẫn xinh đẹp như vậy. Phải rồi, cái sao chổi đó thật sự muốn đến sao? Tử Di là người rất tốt. Các cô đừng nói cô ấy như vậy. Thiên Thiên, cũng chỉ có cô là quá tốt bụng thôi. Người phụ nữ như Hạ Tử Di, đến giờ cũng chỉ có mỗi cô làm bạn. Dù sao cũng là bạn học cũ mà. Hơn nữa, từ khi cha cô ấy mất, cô ấy càng đáng thương hơn. Tôi nghe nói cô ta sắp lấy chồng đấy. Sao chổi như cô ta mà lại có người dám cưới sao? Bạn trai cô ta chính là tân chủ tịch tập đoàn Lâm Thị, Lâm Tinh Hãn. Không thể nào. Đó chính là người đứng đầu công ty hàng đầu đó. Làm sao cô ta có phúc phận đó được? Lâm Tinh Hãn vốn dĩ thích tôi, nhưng bệnh cũ của anh ta lại tái phát. Tôi cũng hết cách, chỉ đành nhường cho cô ta thôi. Đúng rồi, tôi nghe nói hôm nay bạn trai cô ta sẽ cầu hôn cô ta đấy. Hạ Tử Di, cô cứ chờ xem hôm nay trở thành trò cười cho buổi họp lớp đi. Chào cô. Uống một ly với tôi đi. Xem ra, những gì cô vừa nói rất có thể là sự thật. Nhưng mà, cô ta vẫn không sửa được cái tật xấu thích bắt chước tôi. Phải đấy. Hạ Tử Di, cô thật sự dám đến sao? Lại còn mặc bộ lễ phục giống Thiên Thiên nữa chứ. Thật là kinh tởm. Đúng vậy, ngoài việc sao chép và bắt chước Thiên Thiên ra, cô còn biết làm gì nữa? Tôi khinh. Đồ giả mạo. Nhìn cho kỹ đi. Ai mới là hàng thật, ai mới là hàng giả? Đỗ Thiên Thiên của Hạ Tử Di giống hàng thật lắm. Là hàng thật sao? Không thể nào. Thiên Thiên, xin lỗi cô nhé. Cái mà cô tặng tôi làm mất rồi. Nhưng mà, may mà bạn trai tôi đã tặng tôi một cái y hệt. Đúng rồi, vừa nãy cô nói gì vậy? Tiểu Lan, cái của tôi không phải là hàng thật sao? Không phải như vậy. Vậy là như thế nào? Là hàng thật. Đỗ Thiên Thiên, cô là bạn thân nhất của tôi. Vậy mà cô lại tặng tôi một bộ đồ giả mạo rẻ tiền. Tử Di, không phải cô nói cô làm mất cái đó rồi sao? Sao cô biết cái tôi tặng là đồ giả? Đỗ Thiên Thiên, nếu đây là do cô tặng, vậy chẳng phải là cố ý để Hạ Tử Di mất mặt ở đây sao? Không phải như vậy. Tôi thật không ngờ Đỗ Thiên Thiên cô lại là người như vậy. Thật độc ác. Thật sự không phải như các cô nghĩ đâu. Hai người các người cũng không ngay thẳng như người khác thấy đâu. Hạ Tử Di, cô có ý gì? Hạ Tử Di, cô dựa vào cái gì mà thích bạn trai tôi? Tôi không có. Đây chẳng phải là thư tình cô viết cho Cao Vũ sao? Đây không phải chữ của tôi. Chữ tôi còn dám chối cãi? Cô hãy nhớ kỹ cho tôi. Về sau thứ không phải của cô thì đừng có đụng vào. Những chuyện này các người đều quên hết rồi sao? Không quên thì sao?
Cô chẳng phải là một con tiện nhân cướp bạn trai của người khác sao? Phải đó. Nếu lúc trước không phải Đỗ Thiên Thiên chặn Thư lại, thì có khi cô đã câu dẫn được Cao Vũ rồi. Đỗ Thiên Thiên, những gì họ nói là thật sao? Sao có thể? Sao tôi lại đưa thư của cô ra ngoài được? Là bọn họ ép tôi. Đỗ Thiên Thiên, lúc đó cô nói Hạ Tử Di là một người đàn bà có bệnh ghen ăn tức ở, chỉ cần ai sống hạnh phúc là cô ta đều muốn phá hoại, cho nên cô mới phải vì đại nghĩa diệt thân. Lúc đó cô nói còn khó nghe hơn chúng tôi nhiều. Cho nên đây là lý do tôi bị bắt nạt học đường suốt 3 năm. Không phải như vậy, Tử Di, Đỗ Thiên Thiên, cô thật đúng là bạn tốt của tôi. Bạn trai hiện tại của cô vốn dĩ thích Thiên Thiên nhà người ta, sau đó bị cô cướp mất. Hạ Tử Di, cô đối xử với bạn thân như vậy sao? Đỗ Thiên Thiên, cô đối xử với bạn thân như vậy sao? Không phải như vậy, Tử Di. Hạ Tử Di, anh đến làm gì? Hôm nay anh cố ý mang đến cho em một bất ngờ. Bất ngờ gì? Kế hoạch thay đổi. Không phải nói để tôi cầu hôn cô ấy trong buổi họp lớp sao? Cô còn nói là chỉ cần ở đây có mọi người thì cô ấy không đồng ý cũng không được. Anh chính là bạn trai sắp cầu hôn Hạ Tử Di phải không? Phải. Vậy anh chính là tân chủ tịch của tập đoàn Lâm Thị, Lâm Tinh Hãn sao? Cái gì? Anh có phải bạn trai của Hạ Tử Di không? Phải. Hôm nay anh có phải cầu hôn Hạ Tử Di không? Đúng vậy. Vậy anh chính là tân chủ tịch Lâm Tinh Hãn của tập đoàn Lâm Thị. Lâm Tinh Hãn sao? Tôi không phải Lâm Tinh Hãn, tôi tên là Lý Mục Phàm. Hạ Tử Di, cô đã có chồng sắp cưới rồi. Vậy mà còn muốn câu dẫn người mà. Thiên Thiên thích nữa. Đỗ Thiên Thiên, lại là cô giở trò quỷ. Tử Di, anh Mục Phàm đối xử với cô rất tốt, cô đừng chia tay với anh ấy. Đây là chuyện của tôi, không cần cô bận tâm. Hạ Tử Di, mau chóng kết hôn với anh trai này đi. Đừng tưởng chúng tôi không biết. Hồi cấp 3, cô thích nhất là cướp bạn trai của người khác, giờ lại đến cướp bạn trai của Thiên Thiên. Đúng vậy, chủ tịch tập đoàn Lâm Thị, Lâm Tinh Hãn thích là Thiên Thiên, cô lại muốn đá bạn trai mình rồi cướp của người ta. Thiên Thiên, những gì họ nói là thật sao? Hạ Tử Di này rốt cuộc là sao vậy? Sao không giống như trước, dễ chèn ép nữa rồi? Tử Di, chắc chắn là có hiểu lầm gì đó. Trước tiên là lan truyền tin bạn trai cầu hôn tôi ở buổi họp lớp, sau đó lại lan truyền tôi cướp bạn trai chủ tịch tập đoàn Lâm Thị của cô. Đợi đến khi một nhân vật nhỏ bé như Lý Mục Phàm xuất hiện, lại càng chứng thực tôi lăng nhăng lại thích cướp đàn ông của cô, đúng không? Tử Di, tôi thề tôi sẽ không bao giờ làm vậy nữa. Không còn cơ hội nữa rồi. Bây giờ tôi muốn mọi người biết bộ mặt thật của cô. Các bạn học, tôi là Hạ Tử Di. Mục đích tôi đến đây hôm nay rất đơn giản, chính là để mọi người hiểu rõ hơn về một người bạn học của chúng ta. Trước tiên tôi muốn làm rõ với mọi người, bạn trai tôi không phải là chủ tịch tập đoàn Lâm Thị. Chờ đã. Chào mọi người, tôi là bạn trai của Hạ Tử Di, chủ tịch tập đoàn Lâm Thị, Lâm Tinh Hãn. Là anh. Phải, là tôi. Anh đừng phá đám, tôi đang định xoay chuyển cuộc đời mình. Xoay chuyển cuộc đời là chuyện lớn, thêm người thêm sức không tốt sao? Anh có biết nếu anh không phải Lâm Tinh Hãn, tôi sẽ lại trở thành kẻ nói dối trong miệng mọi người không? Anh rốt cuộc là ai? Lần trước vẫn chưa tính sổ với anh, hôm nay lại tự tìm đến cửa để mất mặt hả? Tiếc thật, người sắp mất mặt là anh đấy. Hạ Tử Di, rốt cuộc ai mới là bạn trai của cô? Tử Di,
lấy tôi nhé. Chúng ta thân nhau đến mức đó sao? Thân đến mức có thể kết hôn ấy. Nếu muốn tát vào mặt bọn họ thì hãy nhận lấy chiếc nhẫn này. Hạ Tử Di, anh diễn viên chủ tịch bá đạo này, một ngày bao nhiêu tiền vậy? Diễn xuất không tệ. Thư ký của Lâm tổng đến rồi. Anh họ, anh mau vạch trần trò lừa đảo của Hạ Tử Di và nam diễn viên kia. Em thật sự không chịu nổi kẻ nói dối vì sĩ diện. Đúng vậy, lần này có trò hay để xem rồi. Anh họ này, sao tôi thấy quen mặt thế nhỉ? Tôi đã gặp ở đâu rồi? Này, cho dù chúng ta lát nữa bị vả mặt, tôi cũng sẽ mời anh ăn cơm. Mời tôi ăn cơm là điều bắt buộc. Còn vả mặt thì xem vả mặt ai đã. Lâm tổng, tôi đến muộn. Không thể nào. Sao hắn ta có thể là Lâm Tinh Hãn được? Anh họ, anh đừng đùa nữa. Cái dáng vẻ nghèo kiết xác của người đàn ông này, sao anh ta có thể là thủ phủ Vân Thành? Đồ hỗn láo. Lâm tổng là người em có thể đánh giá sao? Anh họ, anh có nhầm lẫn gì không? Tôi đã theo Lâm tổng 3 năm rồi, sao tôi có thể nhận nhầm? Anh thật sự là Lâm Tinh Hãn? Không thể giả được. Vậy tại sao anh lại giúp tôi? Đó là một câu chuyện khác. Mọi người, chắc hẳn bây giờ mọi người đã rõ ai là kẻ nói dối rồi chứ? Đỗ Thiên Thiên, cô hãy cho chúng tôi một lời giải thích. Tiểu Mỹ, Tiểu Lan, tôi về trước. Mai sẽ giải thích cho hai người. Cái tát này là thay Tử Di. Thì ra những năm qua cô luôn dùng cách này để hãm hại Tử Di. Cô thật sự đã làm ô uế từ bản thân. Hạ Tử Di, cô và Lâm Tinh Hãn đã tàng tự với nhau từ khi nào? Tốt nhất cô nên cho tôi một lời giải thích hợp lý. Cách tốt nhất để giải quyết kẻ rác rưởi là mắt không thấy, tâm không phiền. Đồng ý chứ? Đồng ý. Đem đi. Lâm Tinh Hãn, Hạ Tử Di, tôi sẽ không bỏ qua cho các người. Tiểu Lý, việc đã làm xong chưa? Lâm tổng đã theo lời ngài căn dặn bao trọn cả khách sạn và thanh toán cho phu nhân. Tặng mỗi người một bộ quà tặng trị giá 100.000. Được, biết rồi. Xuống đi. Hay quá. Rốt cuộc chuyện này là sao? Tôi bị anh làm cho hồ đồ rồi. Đừng vội, còn có quà nữa. Những kẻ vừa sỉ nhục vị hôn thê của ta, tốt nhất các ngươi nên ngoan ngoãn đứng ra xin lỗi nàng ấy đi. Xin lỗi. Không sao, không trách các ngươi. Ta biết cũng không phải lỗi của các ngươi. Hay lắm. Oan có đầu, nợ có chủ. Kẻ thù của Hạ Tử Di ta chỉ có Đỗ Thiên Thiên và Lý Mục Phàm. Hai người cứ chờ đấy. Hôm nay cảm ơn anh. Nếu không có anh, buổi họp lớp này e là không hay ho đến thế. Cái này trả lại cho anh. Tôi nhận tấm lòng, nhưng đồ không thể nhận. Em cứ giữ lấy, biết đâu còn có ích. Hạ Tử Di, đồ danh con không được dạy dỗ này. Dám chơi con trai tôi một vố. Nói, cô và tên gian phu này ở bên nhau bao lâu rồi? Tôi nói cho bà biết, sau này nếu bà còn dám động vào em ấy dù chỉ một chút, tôi sẽ khiến con trai bà ở thành phố này vĩnh viễn không có chỗ đứng. Khẩu khí thật lớn. Cậu là ai? Chắc chỉ là ông chủ của một xí nghiệp nhỏ thôi chứ gì. Con trai tôi là nhân viên nòng cốt của tập đoàn Tinh Sán. Không quá 3 năm, sớm muộn gì cũng sẽ khiến con nhỏ này phải hối hận. Tôi rất mong chờ ngày hối hận đó đấy. Hạ Tử Di, đừng tưởng cô có một căn nhà là tôi để mắt tới cô.
con trai tôi như vậy, đàn bà nhiều vô kể, còn thiếu một người như cô sao? Không sao chứ? Ta nên lường trước được điều này. Không sao đâu. Đúng rồi, tại sao hôm nay chàng lại ở nhà hàng đó? Trùng hợp thôi. Vậy thì được rồi. Chàng về trước đi. Lâm Tinh Hãn này rốt cuộc là ai? Tại sao lại đột nhiên xuất hiện, còn đối xử tốt với ta như vậy? Tại sao kiếp trước ta căn bản không biết đến sự tồn tại của hắn? Có vấn đề. Ta nhất định phải điều tra rõ ràng. Có những lúc nàng tưởng là trùng hợp, kỳ thực là người khác đã âm mưu từ lâu. Tập đoàn Lâm Thị. Lâm tổng, đây là toàn bộ tài liệu của công ty Tinh Sán. Nói thật, công ty nhỏ thế này chẳng đủ tiêu chuẩn để chúng ta thu mua. Thư ký Lý, không thấy mình nói nhiều quá sao? Bằng mọi giá phải thu mua Tinh Sán. Biết rồi. Phu nhân, cô đến rồi. Chúng ta đều hiểu rõ nhau. Đừng phu nhân gì nữa. Em đến có việc gì sao? Tôi đến tất nhiên là để cảm ơn anh rồi. Cảm ơn thế nào đây? Trước đó không phải đã hứa mời anh ăn cơm sao? Nhất định phải thực hiện. Này, em mời tôi ăn cái này sao? Không được sao? Cái này cũng quá thiếu thành ý rồi. Anh thử trước đi. Không ngờ quá nhỏ này lại ngon đến vậy. Nói đi, tại sao lại tiếp cận tôi? Ba tháng trước, anh được chẩn đoán mắc u thần kinh đệm não. Tại sao trên báo cáo kiểm tra sức khỏe bây giờ lại không có gì cả? Sao em lại có những tài liệu này? Khi một người muốn chạm đến sự thật thì không có bất cứ điều gì có thể cản trở. Em còn điều tra được gì nữa? 3 tháng trước, lúc anh vừa được chẩn đoán, đã từng muốn tự hại bản thân. Cái này mà em cũng moi ra được. Giới nhà giàu mà, cuộc sống cũng không màu hồng như mọi người hay tưởng tượng. Anh lớn lên trong gia đình đó, không được yêu thương, nên khi anh gặp phải khó khăn, em còn nghe ngóng được gì nữa. Ông lão này, anh có quen không? Xem ra em đã điều tra rõ ràng rồi. Ba tôi trước khi mất đã nói gì với anh? Em chắc chắn muốn biết sự thật sao? Sự thật phức tạp hơn em nghĩ nhiều. Tôi khuyên cậu nên nhập viện sớm, can thiệp điều trị sớm. Nếu không thì khối u này trong não cậu e rằng nếu không điều trị không quá 3 tháng, Lâm tiên sinh, tôi khuyên cậu vẫn nên suy nghĩ cho kỹ. Dù sao cũng khó tránh khỏi tử thân. Thôi bỏ đi. Chàng trai trẻ, cậu muốn làm gì vậy? Không thể nghĩ quẩn được. Thả tôi ra. Thả cậu ra. Rồi để cậu đi nộp mạng sao? Nếu số phận của ông đã bị tuyên án thì chuyện mất sớm hay muộn còn ý nghĩa gì nữa? Cho dù là vậy, cũng phải tranh đấu với số phận chứ. Cút đi. Vậy nên ba tôi mất mạng là vì muốn cứu anh.
Xin lỗi. Lâm tổng, anh thật sự muốn để cô gái đó biết cha cô ấy mất mạng vì anh sao? Đây là căn nhà ba cô đã mua cho cô trước khi mất. Nhưng tôi chưa từng nghe ba tôi nói về chuyện này. Ba cô khi mua nhà đã dặn dò kỹ, muốn cho cô một bất ngờ, nên ngay cả việc trang trí cũng giấu cô. Nhưng ba tôi không có nhiều tiền như vậy. Ba cô khi mua nhà đã nói cả đời ông tiết kiệm chỉ để con gái có thể sống trong một căn nhà mới, sống một cuộc sống hạnh phúc viên mãn. Hy vọng cô đừng phụ lòng mong đợi của ba. Tử Di, gả cho anh ấy, gả cho anh đi. Gả cho anh ấy. Lâm tổng, nhà của Hạ tiểu thư đã được sắp xếp ổn thỏa. Xung quanh cô ấy có những người yêu thương cô ấy. Có phải anh nên cân nhắc việc ra nước ngoài phẫu thuật rồi không? Mua vé máy bay đi. Anh cũng là người trùng sinh, vậy nên bệnh ung thư của anh mới biến mất. Có lẽ vậy. Lúc nào cũng là anh âm thầm bảo vệ tôi sao? Chào mọi người. Tôi là bạn trai của Hạ Tử Di, chủ tịch tập đoàn Lâm Thị, Lâm Tinh Hãn. Cho nên sự xuất hiện của anh là để giúp tôi báo thù. Chỉ cần có thể làm giảm bớt đau khổ cho em, bảo tôi làm gì tôi cũng bằng lòng. Tôi hy vọng anh có thể đồng ý với tôi một việc. Việc gì? Tôi muốn dùng cách của mình để báo thù. Tại sao? Tôi muốn bọn họ phải chịu đựng tất cả những đau khổ mà tôi đã phải gánh chịu. Nhưng tôi trở về chính là để giảm bớt đau khổ cho em, để em được hạnh phúc. Tôi chỉ muốn mượn thân phận vị hôn thê của chủ tịch Lâm Thị. Tôi muốn em trở thành vị hôn thê thực sự của chủ tịch Lâm Thị. Chuyện này để sau hãng nói. Tôi biết anh đang thương hại tôi. Đúng rồi, tôi cũng sẽ đến Tinh Sán làm việc. Tôi đã mua lại Tinh Sán rồi. Tôi biết. Nhưng tôi hy vọng mối quan hệ của chúng ta giống như hai cây đại thụ. Anh thỉnh thoảng che bóng mát cho tôi là được, nhưng đừng trở thành chỗ dựa của tôi. Cảm ơn anh đã nể mặt đến dùng bữa. Phải rồi, bọn họ là kẻ thù của tôi, không phải của anh. Tập đoàn Tinh Sán. Hạ Tử Di, sao cô cũng đến Tinh Sán làm việc vậy? Tinh Sán đâu phải do các người mở ra. Theo như diễn biến tiếp theo, Lý Mục Phàm và Đỗ Thiên Thiên không còn rào cản gì nữa. Đừng mơ mà tôi sẽ buông tha dễ dàng cho bọn họ. Phu nhân.
Dù tôi phải dùng thân phận vị hôn thê của Lâm Tinh Hãn, nhưng anh cũng không cần lúc nào cũng nhắc đến như vậy. Hạ tiểu thư, đây là văn phòng của cô. Sau này bộ phận kế hoạch sẽ do cô quản lý. Lâm Tinh Hãn này sao lại thích lo chuyện bao đồng vậy chứ? Lâm tổng nói, có một thân phận để áp chế người khác, chắc chắn sẽ đạt được hiệu quả gấp đôi. Có lý, vậy thì tạm thời cứ dùng vậy đi. Có vẻ như phải tạo cơ hội cho hai người rồi. Nói với Lâm tổng, không có lần sau đâu. Được. Hai người ở lại. Hạ Tử Di, tôi không quan tâm cô dùng thủ đoạn gì để trở thành lãnh đạo của tôi, nhưng nếu cô muốn nhắm vào chúng tôi trong công việc thì đừng hòng. Hạ Tử Di, đừng tưởng cô có chút quan hệ với người giàu là có thể lên mặt dạy đời chúng tôi. Cô chẳng qua chỉ là thuộc hạ của bọn nhà giàu thôi. Biết đâu người ta chơi chán rồi lại vứt cô ra đường. Con người tôi luôn phân biệt rõ ràng công tư. Khuyên hai người đừng có mà lấy bụng tiểu nhân đo lòng quân tử. Vậy mọi người tan làm, chỉ có hai chúng tôi là ở lại là sao? Trước đây làm việc rề ra ở công ty không ai quản, nhưng giờ tôi đã đến đây. Tôi hy vọng hai người đừng để tôi bắt được bất kỳ sơ hở nào. Bản kế hoạch này sáng mai bên nhà cung cấp sẽ cần. Hai người đừng làm tôi thất vọng nhé. Tôi thấy Hạ Tử Di cố tình làm khó chúng ta. Có cách nào đâu. Cô ta đã cặp kè với đại gia rồi. Thôi, chúng ta làm việc thôi. Giúp tôi gọi một ly cà phê thức trắng đêm nay. Nhất định không để cô ta được như ý. Được. Tôi sẽ làm nhiều hơn, cô nghỉ ngơi một chút đi. Kiếp trước, hai người muốn được ở bên nhau đến vậy, thì kiếp này dù có khó khăn đến đâu, tôi cũng sẽ để hai người tọa nguyện. Cuối cùng cũng xong rồi. Thiên Thiên, hôm nay nếu không có cô, tôi cũng không biết phải hoàn thành như thế nào. Cảm ơn cô nhé. Không tệ. Lần này làm rất tốt. Được rồi, mau về nghỉ ngơi đi. Nếu phản hồi của khách hàng cũng tốt, tôi sẽ giúp hai người xin thưởng từ cấp trên. Không ngờ người phụ nữ này thật sự công tư phân minh. Đôi khi tôi thật sự không hiểu nổi cô ta. Ok, đi thôi, đi xe của tôi. Hai người cứ vui vẻ đi, vì ngày diệt vong của hai người đang đến gần. Hạ Tử Di, cô đây là có ý gì? Phản hồi của nhà cung cấp đã có. Bên nhà cung cấp rất hài lòng. Công ty quyết định thưởng cho hai người một chuyến du lịch công tác 3 ngày 2 đêm. Đây là một chút tâm ý của tôi, cho hai người thêm hứng khởi. Chờ đã, Tử Di. Cảm ơn cô, Tử Di. Chuyện trước đây đều là lỗi của tôi. Không ngờ cô lại không trả thù riêng. Tử Di, trước đây quả thật tôi đã trách lầm cô. Hy vọng sau này chúng ta có thể hòa thuận. Chuyện trước đây tôi đều đã quên rồi. Sau này chúng ta sẽ nhẹ nhàng bước tiếp, sống tốt nhé. Tử Di, trước đây xin lỗi cô. Phải. Dù sao hiện tại chúng tôi đang ở bên nhau. Vậy thì chúc hai người mọi sự thuận lợi. Mẹ, sao mẹ lại đến đây? Mẹ không đồng ý. Mẹ không đồng ý cái gì? Tất
Tất nhiên là mẹ không đồng ý chuyện hôn nhân của con với người phụ nữ họ Đỗ này. Mẹ, về nhà rồi nói được không? Đợi con về. Biết đâu đã đi đăng ký kết hôn rồi. Dì ơi, tại sao dì lại không chấp nhận con? Lúc đầu Hạ Tử Di này mang theo khối tài sản cách xù gả cho con trai tôi còn chưa chấp nhận. Cô nói xem, cô có gì? Lê Uyển Hoa, tốc độ nhận được tin tức vào đến đây của bà còn nhanh hơn tôi tưởng. Dì ơi, dì làm ầm ĩ cũng phải xem nơi trốn chứ. Dì như vậy thì sau này chúng tôi làm việc thế nào? Cô ở đây là để làm việc sao? Cô ngoài việc quyến rũ con trai tôi thì còn làm được gì? Mục Phàm ca, anh xem mẹ anh nói gì kìa. Mẹ, đủ rồi. Mục Phàm, dì bây giờ đang hơi kích động. Hay là anh đưa dì về trước đi. Tử Di, cảm ơn cô. Mẹ, đi thôi, đừng làm loạn nữa. Họ Đỗ kia, tôi chưa xong với cô đâu. Đừng làm loạn nữa, đi thôi. Này, Đỗ Thiên Thiên, năm đó chính vì sự xúi giục của cô mà Lê Uyển Hoa mới trăm bề soi mói tôi. Vậy nên tai họa này cô nhất định phải gánh chịu. Cảm ơn cô. Không ngờ mẹ của Lý Mục Phàm lại thực dụng như vậy. Thực dụng chẳng phải chỉ là tiền thôi sao? Nếu cô trở nên giàu có, bà ta tự nhiên sẽ dùng kiệu 8 người khiêng cô vào cửa. Giàu có đâu có dễ dàng như vậy. Kiếm tiền đối với một người bình thường quả thực rất khó, nhưng đối với người trọng sinh như tôi lại quá dễ dàng. Thiên Thiên, cô tin tôi không? Tôi tin. Trước đây đều là lỗi của tôi. Không ngờ cô lại tốt bụng và độ lượng như vậy. Sau này tôi sẽ nghe lời cô. Kiếp trước tôi cũng độ lượng và tốt bụng như vậy. Tôi cũng chưa từng thấy cô mềm lòng với tôi. Cô đợi tin tốt của tôi nhé. Tập đoàn Lâm Thị. Em muốn mảnh đất này sao? Đúng, tôi muốn tiến quân vào bất động sản. Nhưng mảnh đất này đang có tranh chấp. 1 năm sau sẽ bị thu hồi. Chủ đầu tư sẽ mất trắng. Thế nên tôi nhất định phải có mảnh đất này. Được, tôi sẽ chuyển tiền cho em ngay. Không, là tôi chuyển tiền cho anh. Anh đi đấu thầu. Em lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Hạ Tử Di, cô đúng là sao chổi. Tôi đã theo dõi dãy số này suốt 3 năm. 3 năm trời. Hôm nay trúng rồi, vậy mà cô không mua. 1,7 tỷ đấy. Thế là mất trắng. Xem hôm nay tôi có đánh nát cô không? Tôi sẽ không bao giờ quên những con số này. Tấm vé số này có thể trúng 1,7 tỷ. Hãy để nó trở thành vốn khởi nghiệp của Hạ Tử Di. Thôi được rồi. Mẹ. Mẹ ơi, lại làm sao nữa? Con trai, dì Vương giới thiệu cho con một cô gái. Nhà rất giàu có. Cưới xin sẽ tặng một căn nhà và một chiếc xe. Con mau về xem mắt đi. Mẹ đừng phí sức nữa. Bây giờ con đã quyết định sẽ ở bên Thiên Thiên. Cái gì? Con dám cãi lời mẹ sao? Mẹ, trước đây con với Tử Di ở bên nhau bị mẹ phá đám. Bây giờ con với Thiên Thiên ở bên nhau, mẹ lại không đồng ý. Mẹ muốn con làm gì đây? Con nói với con Thiên Thiên đó là trừ phi mẹ mất mạng. Nếu không, loại con gái nghèo rớt mồng tơi như cô ta đừng hòng bước chân vào nhà họ Lý chúng ta. Thiên Thiên, xin lỗi em, anh nhất định sẽ thuyết phục mẹ anh. Không sao, mẹ anh sẽ đồng ý thôi. Em chắc chắn vậy sao? Tử Di,
Alo, Tử Di. Thật sao Tử Di? Được, tôi đến ngay. Thiên Thiên, em với Tử Di đang âm mưu gì vậy? Cứ thần thần bí bí, đây là một bất ngờ. Anh không cần quan tâm. Tập đoàn Tinh Sán. Tử Di, cả thành phố đều đang nhòm ngó mảnh đất này. Cô làm thế nào hay vậy? Cái này cô không cần phải bận tâm. Tiếp theo nên làm gì? Bước tiếp theo cứ để tôi lo liệu hết cho. The film was translated and narrated by M Media. Trong thẻ này có 50 triệu. Cô hãy đăng ký một công ty bất động sản mang tên cô. 50 triệu. Lại còn mang tên tôi sao? Tử Di, cô chắc chắn là mang tên tôi chứ? Thiên Thiên, cô là người thân duy nhất của tôi trên thế giới này. Cô nói xem, ngoài cô ra còn ai phù hợp hơn nữa? Được, tôi nhất định sẽ không để cô thất vọng. Tôi bây giờ lập tức bắt tay vào làm. Hợp tác vui vẻ. Hợp tác vui vẻ nhé Tử Di. Vậy tôi về trước nhé. Ngốc thật. Cô không biết mình đã nhận một củ khoai lang nóng bỏng tay đến mức nào đâu. Cái gì? Trong thẻ này có 50 triệu. Dĩ nhiên rồi. Anh luôn cảm thấy Hạ Tử Di này đang ẩn giấu âm mưu gì đó. Đợi đến khi mảnh đất này được xây dựng xong thì còn liên quan gì đến Hạ Tử Di nữa. Vấn đề là bây giờ công ty cũng là của em, người đại diện pháp luật cũng là em. Lỡ như có chuyện gì xảy ra thì sao? Có thể xảy ra chuyện gì chứ? Ai mà không biết bây giờ bất động sản đang rất nổi. Hơn nữa khu đất tốt nhất bây giờ đang nằm trong tay em. Nhưng chẳng phải anh luôn muốn trở thành người giàu có sao? Bây giờ cuối cùng đã trở thành người giàu có rồi, lại còn ở đây rên rỉ. Được rồi, em nói không sao thì là không sao. Tử Di, xin lỗi. Tất cả là tại tôi mới khiến cuộc sống của em trở nên như vậy. Không phải lỗi của anh. Là do sự nhu nhược và lòng tốt không có điểm dừng của tôi đã tạo nên những đau khổ của kiếp trước. Nhưng tôi biết anh muốn nói gì. Anh muốn tôi buông bỏ thù hận, bắt đầu lại một cuộc sống mới. Tôi sẽ đưa em rời khỏi đây, đến một nơi hoàn toàn mới, bắt đầu một cuộc sống mới. Cảm ơn ý tốt của anh. Nhưng anh không phải là tôi. Tôi không thể dễ dàng tha thứ cho kẻ thù hại mình được. Thiên Thiên, văn phòng sang trọng thế này, một công ty lớn như vậy, Hạ Tử Di này không chớp mắt lấy một cái mà tặng cho em sao? Dĩ nhiên là không phải tặng cho em rồi. Cô ta mới là chủ nhân đứng sau, em chỉ là tay súng. Nhưng trong mắt người ngoài, em mới là chủ. Đây mới là điều khiến em phấn khích nhất. Sau này, đợi tòa nhà này được xây xong, tất cả mọi người đều phải ngưỡng mộ em. Nhưng anh vẫn cảm thấy có gì đó không đúng. Công ty này nếu đứng tên Lý Mục Phàm thì mới là đúng, có đúng không? Đó là điều đương nhiên. Không phải. Không phải ý đó. Mục Phàm, tôi biết trước đây chúng ta có rất nhiều hiểu lầm, nhưng dù sao cũng đã qua rồi. Bây giờ tôi có sự giúp đỡ của Lâm Thị, nên cũng hy vọng hai người có thể sống tốt hơn một chút. Tử Di, cảm ơn cô. Tử Di, trước đây thật sự xin lỗi. Thôi được rồi, đừng nói nữa. Được, vậy sau này chúng ta cùng cố gắng. Các người đưa tôi đến cái nơi khỉ ho có gáy này làm gì? Mẹ, là Thiên Thiên tặng mẹ một bất ngờ đó. Nó có thể tặng mẹ bất ngờ gì chứ? Thấy chưa? Tôi không rảnh để phí thời gian với các người. Dì ơi, đây là món quà tôi tặng dì. Ý gì? Sau này, căn nhà xây trên mảnh đất này, dì muốn ở phòng nào thì ở phòng đó. Nghĩa là sao? Mảnh đất này đã thuộc về Đỗ Thiên Thiên tôi rồi. Cháu không định lừa gì đấy chứ? Đỗ tổng, lễ đặt móng đã chuẩn bị xong rồi, chỉ chờ cô thôi. Biết rồi, tới ngay. The film was translated
Xem ra là thật rồi. and narrated Dĩ by nhiên rồi. M-Media. Thiên Thiên, khi nào cháu và Mục Phàm kết hôn vậy? Gì đây? Nóng lòng muốn chuẩn bị hôn lễ cho hai đứa lắm rồi. Đi thôi. Tính chất đất của mảnh đất này đã thay đổi. E là không thể xây dựng tiếp được nữa. Phong tỏa tin tức. Tiến hành theo kế hoạch ban đầu. Được, tôi sẽ đi làm ngay. Đỗ Thiên Thiên, Lý Mục Phàm, hai người cứ chờ mà trở thành trò cười cho cả thành phố đi. Vợ ơi, anh luôn cảm thấy mọi chuyện của chúng ta có vẻ hơi dễ dàng quá. Anh sao mà khổ cũng không chịu, dễ cũng không chịu. Anh nghiện khổ sao? Không phải ý đó. Ý của anh là anh luôn cảm thấy đằng sau chuyện của chúng ta có một bàn tay to lớn đang thúc đẩy mọi việc. Cho dù Hạ Tử Di vẫn còn hận chúng ta thì đã sao? Bây giờ công ty và dự án đều nằm trong tay em. Đợi kiếm được mẻ đầu tiên, chúng ta trong ngành này cũng coi như nắm rõ rồi. Đến lúc đó nếu cô ta dám giở trò, đá cô ta ra là được rồi. Có lý. Vẫn là vợ anh thông minh. Đêm xuân một khắc đáng giá ngàn vàng. Thiên Thiên, sao anh lại nghe nói dự án của chúng ta gặp vấn đề vậy? Sao có thể? Để em gọi cho Tử Di. Có chuyện gì vậy? Sao mà hốt hoảng thế? Tử Di, mảnh đất của chúng ta nếu không thể xây dựng nhà ở thương mại thì số tiền đầu tư trước đó chẳng phải mất trắng sao? Tôi còn chưa lo lắng. Cô lo lắng cái gì? Yên tâm đi, tôi đã bảo Lâm Tinh Hãn đi xử lý rồi. Không sao đâu. Không sao là tốt rồi. Không sao là tốt rồi. Chuyện này tuy đã được xử lý, nhưng còn một việc thực sự rất đau đầu. Chuyện gì? Tập đoàn Lâm Thị hiện đang gặp vấn đề thiếu hụt vốn. Vì vậy, vốn đầu tư vào dự án cần chúng ta tự giải quyết. Nhưng lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Cá nhân thì chắc chắn là không có. Nhưng chúng ta có thể vay ngân hàng. Vay ngân hàng? Chúng tôi vừa mới kết hôn đã phải gánh nhiều nợ như vậy sao? Nếu lúc đầu đứng tên công ty là của tôi thì tôi lập tức không nói hai lời, liền đi xin vay vốn. Nhưng hiện tại tên là của cô, Đỗ Thiên Thiên. Tôi muốn vay cũng không có tư cách này. Nhưng bây giờ chuyện đất đai vẫn chưa giải quyết xong. Chúng ta đầu tư nhiều như vậy, rủi ro có phải quá lớn không? Hóa ra hai người lo lắng nhiều vậy sao? Ban đầu mở công ty này chính là để hỗ trợ hai người. Giờ hai người lại bỏ bê không làm. Thôi được, tôi cũng không quản nữa. Tôi vay được chưa? Đỗ Thiên Thiên, cô vẫn mắc câu rồi. Được, tôi sẽ sắp xếp người của ngân hàng đến ngay. Đỗ Thiên Thiên, chúng ta đã kết hôn rồi. Chuyện vay vốn lớn như vậy, muội không bàn bạc với ta sao? Huynh vừa nãy cũng có mặt, sao huynh không tự mình từ chối? Người ta muốn muội vay chứ đâu phải ta. Huynh tưởng mình chạy thoát được sao? Bây giờ chúng ta đã kết hôn rồi, khác gì huynh vay vốn chứ? Cả ngày đầu óc muội nghĩ gì vậy? Đỗ Thiên Thiên, Lý Mục Phàm, vợ chồng hai người cứ chờ mà vạn kiếp bất phục đi. Lý tiên sinh, ngài cũng phải ký tên. Nếu công ty phá sản thì tài sản cá nhân của tôi không bị ảnh hưởng chứ? Chúng tôi đây là trách nhiệm liên đới. Nên một khi phá sản, tất cả mọi thứ của ngài sẽ bị đem ra thế chấp. Cái này tôi không ký được. The film was translated and narrated by M-Media. Sao vậy? Hạ Tử Di, đây chính là một cái bẫy. Lý Mục Phàm, huynh tưởng làm ăn là cứ chắc thắng không thua, ngồi chờ thu lợi thôi sao? Đúng không?
Không có ý đó. Vậy là huynh thấy chắc chắn thắng không bị lỗ, huynh mới làm, đúng không? Không phải ý đó. Vậy tại sao thấy một chút rủi ro đã chùn bước? Ký đi. Cảm ơn vợ chồng Đỗ tổng đã hợp tác. Ngân hàng chúng tôi sẽ nhanh chóng chuyển khoản vào tài khoản của công ty. Tiếp theo, chúng ta cứ chờ phát tài thôi. Đỗ Thiên Thiên, nếu dự án này có vấn đề, chúng ta đến chỗ để ở cũng không còn. Tử Di, chuyện miếng đất đó xong chưa? Chuyện đất cứ yên tâm, Lâm Tinh Hãn đang xử lý rồi. Tử Di, nếu chuyện đất không xử lý được thì chúng ta sẽ không làm ăn được gì cả. Cô cứ yên tâm đi, tập đoàn Lâm Thị xử lý việc này chẳng tốn chút sức nào. Vậy thì tốt, vậy chúng ta cứ xắn tay áo lên làm việc thôi. Đỗ Thiên Thiên, Lý Mục Phàm, chỉ cần hai người bắt đầu nhúng tay vào, chính là lúc hai người vạn kiếp bất phục. Tập đoàn Lâm Thị, chuyện này tôi không quản được, mọi người đừng làm phiền tôi nữa. Lâm Tinh Hãn, lúc trước chuyện này là anh ôm thầu hết, nói mảnh đất này chắc chắn có thể sinh lời. Bây giờ sự việc đã phát triển thành ra như thế này, sao anh có thể không quản được chứ? Hạ Tử Di, cô còn lấy mấy tỷ vốn của Lâm Thị tôi, bây giờ mất trắng rồi, tôi cũng đã cho qua, nhưng giờ cô lại chạy tới đây trách tội. Lâm Tinh Hãn, nhà anh giàu nứt đố đổ vách, mấy tỷ thì tính là gì chứ? Đâu giống như những người nhỏ bé như chúng tôi, sao bồi thường nổi chứ? Không bồi thường được cũng phải chịu. Làm ăn không có chuyện chắc chắn sẽ suôn sẻ, không chịu được rủi ro thì làm sao nói đến thành công. Lâm tổng, coi như chúng tôi cầu xin ngài hãy giúp chúng tôi đi. Ngài xem, chúng tôi bây giờ tuyên bố phá sản, chỉ riêng tiền bồi thường cũng phải trả 500 năm rồi. Đó là chuyện của các người, không phải chuyện của tôi. Lâm Tinh Hãn, anh. The film was translated and narrated by M Media. Lâm Tinh Hãn, họ cầu xin anh không được, tôi cầu xin anh được không? Tôi cầu xin anh đi giúp họ đi. Tử Di, mấy tỷ em làm mất trắng, tôi sẽ không đòi nữa, coi như mua cho em một bài học, nhưng tôi hy vọng sau này em đừng chơi với mấy sao chổi này nữa. Lâm Tinh Hãn, họ là người thân nhất của tôi trên đời này, sao tôi có thể bỏ mặc họ được? Hạ Tử Di, họ là người thân thiết nhất của em. Vậy tôi thì sao? Vậy tôi thì sao? Lâm Tinh Hãn, nếu anh không ra tay, Thiên Thiên và Mục Phàm không thể nào gượng dậy được. Xem ra trong lòng em hoàn toàn không có chỗ cho tôi. Không phải vậy, tôi đã nói sẽ chịu trách nhiệm với họ. Được, nếu em nhất quyết muốn ở bên họ, vậy chúng ta chia tay đi. Được, vậy thì chia tay. Em đợi câu này lâu lắm rồi phải không? Tùy anh nghĩ sao thì nghĩ. Hạ Tử Di, tôi nói cho cô biết, tôi đã chán cô từ lâu rồi. Cô mau cút đi với hai người này cho tôi. Hạ Tử Di, em diễn hơi quá rồi đấy. Anh làm gì đấy? Đây là nhà tôi. Đi đi. Nhà bà cái gì? Căn nhà này chúng tôi đã mua rồi, không còn là nhà của bà nữa. Mở cửa. Mở cửa ra, đồ khốn, mở cửa. Chán sống hả? Tôi đập bà giờ, không được động vào mẹ tôi. Vậy thì các người mau cút đi, căn nhà này không còn là của các người nữa. Trời ơi là trời, số tôi sao khổ thế này. Tôi già cả thế này rồi mà bây giờ lại chẳng còn chút gì cả. Đều tại con tiện nhân cô. Tôi liều mạng với cô. Di, bình tĩnh lại đi Di. Di, bình tĩnh lại đi Di. Di. Hạ Tử Di, từ khi con trai tôi quen biết cô, chẳng có chuyện gì tốt đẹp xảy ra cả.
Biết đâu, những chuyện này đều là do một tay cô bày mưu tính kế. Di, con hiểu tâm trạng của Di. Nhưng con cũng là nạn nhân. Nạn nhân? Biết đâu cô giả vờ làm nạn nhân ở đây, còn ở chỗ họ Lâm cô lại thành công thần. Hôm nay tôi phải lột mặt nạ của cô, xem cô rốt cuộc là thứ quỷ gì. Mẹ đủ rồi đó. Mẹ, chuyện này không thể trách Tử Di được. Con trai, con lại đi bênh vực con đàn bà độc ác này. Không phải vậy đâu. Người ta vì chuyện của chúng ta mà đã chia tay với Lâm Tinh Hãn rồi. Chia tay hay không chia tay, cô ta nỡ sao? Chắc chắn cô ta đang diễn trò. Tin mẹ đi, cô ta chỉ đang giở trò thôi. Giả làm quỷ cái đến hại con. Đủ rồi. Mẹ, con hiểu rõ con người của Tử Di. Đừng nói nữa được không? Được. Mẹ không nói nữa. Nhưng mà bây giờ chúng ta ngay cả chỗ ở cũng không có. Con muốn mẹ sống sao đây? Hay là ở nhà tôi đi. Hạ Tử Di, cô lại bằng lòng cho chúng tôi ở nhà cô sao? Di, mong Di bỏ qua hết những hiểu lầm trước đây. Bởi vì chỉ có chúng ta mới có thể sưởi ấm cho nhau. Đi thôi. Tử Di, trước đây tôi còn tưởng cô gài bẫy chúng tôi. Xem ra là tôi hiểu lầm cô rồi. Xin lỗi cô. Đồ ngốc, sao tôi lại hại cô được chứ? Tôi chỉ muốn cùng mọi người phát tài thôi. The film was translated and narrated Không by ngờ M. sự việc lại Media. thành ra thế này. Cô yên tâm, chúng ta từ từ nghĩ cách, rồi sẽ ổn thôi. Cái đó, tôi còn có chút việc, ra ngoài một lát. Đúng rồi, để Di ngủ phòng chính, ba chúng ta ngủ phòng phụ. Tử Di, cảm ơn cô. Không có gì. Đỗ Thiên Thiên, cái đồ sao chổi nhà cô. Vốn dĩ hai mẹ con chúng tôi có thể trở thành chủ nhân của căn nhà này. Nếu không phải cô xen vào, khiến tôi bây giờ trắng tay. Bây giờ lại phải sống nhờ vả người khác. Còn không mau dọn đồ cho tôi. Trông, anh xem đi. Cô không làm, ai làm? Con trai, sao con lại say thành ra thế này? Em và mẹ ở nhà đợi anh đón sinh nhật, vậy mà anh lại say bay bét trở về thế này. Nói, anh đi với ai? Cút xa ra, nhìn thấy cô là tôi thấy ghê tởm. Lý Mục Phàm, anh hối hận rồi phải không? Tôi không nên lên giường với cô, không nên cưới cái đồ sao chổi như cô. Ai là sao chổi? Cô là cái thá gì? Dám đánh con trai tôi. Ban đầu tưởng cô kiếm được nhiều tiền nên mới đồng ý cho cô cưới con trai tôi. Tôi đúng là mù mắt rồi. Mẹ, chuyện vợ chồng chúng con cãi nhau, mẹ đừng xen vào được không? Ý gì đây hả? Anh muốn làm gì? Trước đây quát tháo ta thì thôi, giờ còn dám hỗn láo với mẹ ta nữa sao? Cô hiếu kính mẹ ta kiểu này đấy hả? Phải dạy cho cô ta một bài học. Nhà họ Lý chúng ta bỏ tiền cưới vợ thì nó phải hầu hạ hai mẹ con ta. Nghe rõ chưa hả? Sau này ngoan ngoãn cho ta. Chàng có phải có người đàn bà khác rồi không? Đỗ Thiên Thiên, đây chính là cuộc sống mà ngươi muốn cướp của ta đó. Ngươi nên vui mừng mới phải chứ. Nói bậy bạ gì thế? Bây giờ ta bị cô hại thành ra thế này, còn ai thèm để ý đến ta nữa. Tất cả đều tại cô, đồ đàn bà thối tha. Vết son môi trên cổ áo là sao? Hôm nay chàng phải nói rõ cho ta. Có thời gian rảnh rỗi này thì lo nghĩ cách kiếm tiền đi. Cô
Cô điên rồi sao? Kêu gào cái gì? Chúng tôi mới cưới nhau chưa được bao lâu, con trai bà đã ngoại tình rồi. Con trai ta đẹp trai như vậy thì khó tránh khỏi có phụ nữ bám theo. Có gì to tát đâu. Cô ngày xưa chẳng phải cũng vậy sao? Dì ơi, dì không sao chứ? Thiên Thiên là do tinh thần bị kích động, cô ấy mới như vậy. Hay là dì về phòng nghỉ ngơi trước đi. Đỗ Thiên Thiên này, cô ta có phải bị thần kinh không? The film was Tử Di, translated and tôi phải làm narrated sao đây? by M Media. Tôi thấy dấu son trên người Lý Mục Phàm rồi. Hắn ta thật sự ngoại tình rồi. Thiên Thiên, nếu Lý Mục Phàm đối xử với cô như vậy, tôi Hạ Tử Di là người đầu tiên không đồng ý. Dù sao chúng ta cũng là bạn thân tốt nhất. Chúng ta là bạn thân tốt nhất mà. Cô nhất định phải giúp tôi, được rồi. Phải. Kiếp trước, tôi thật sự coi cô là bạn thân tốt nhất. Vậy mà cô lại để tôi chịu hết mọi giày vò. Kiếp này, hãy để tôi báo đáp cô thật tốt. Mục Phàm, hôm nay anh rảnh đi với tôi một chuyến không? Lưu Tổng hẹn tôi bàn về một dự án. Anh cũng biết Lưu Tổng là người thế nào mà. Không sao, tôi sẽ bảo vệ em thật tốt. Chúng ta xuất phát bây giờ luôn chứ? Chỉ hai chúng ta thôi. Thiên Thiên có giận không nhỉ? Hay là dẫn Thiên Thiên theo luôn đi? Không cần dẫn cô ta theo đâu, dẫn cô ta theo chỉ thêm phiền phức. Tôi thấy hôm qua cô ta bị chọc tức đến mức tinh thần có chút không bình thường rồi. Tôi sợ cô ta lại bị kích động. Tôi cũng thấy cô ta có chút vấn đề về tinh thần. Hai người là bạn thân lâu như vậy rồi. Cô ta không phải thật sự bị thần kinh đấy chứ? Mục Phàm, sao anh lại nói như vậy chứ? Thiên Thiên trước đây đúng là có hơi nhạy cảm. Anh phải đối xử tốt với cô ấy đấy. Xin lỗi. Hai người là bạn thân tốt nhất mà. Vậy chúng ta xuất phát thôi. Xuất phát. Đỗ Thiên Thiên, thuốc này mạnh thật đấy. Kiếp trước anh nói tôi đâm anh bị thương, rồi anh đưa tôi vào bệnh viện tâm thần. Kiếp này chắc là sẽ được như ý nguyện rồi nhỉ? Tử Di, Lý Mục Phàm đâu? Sao anh ta không nghe máy vậy? Thiên Thiên, cô đừng hiểu lầm. Mục Phàm anh ấy say rồi. Tại sao hai người lại ở khách sạn? Cô là bạn thân tốt nhất của tôi mà. Sao cô có thể làm chuyện có lỗi với tôi chứ? Không phải, Thiên Thiên, cô nghe tôi nói đã. Tôi đưa Mục Phàm đi bàn dự án. Không ngờ anh ấy lại say. Tôi chỉ có thể để anh ấy nghỉ ngơi một chút. Bây giờ cô gửi định vị cho tôi đi, tôi sẽ qua đó ngay. Thiên Thiên, nếu cô thật sự không yên tâm thì cứ cài định vị trên điện thoại của anh ấy đi. Như vậy chẳng phải cô sẽ luôn biết anh ấy đang ở đâu sao? Đỗ Thiên Thiên, cô mau tới đi. Tôi đang đợi xem cô phát điên đây. Lý Mục Phàm, Hạ Tử Di, con hồ ly tinh này. Tôi liều mạng với cô. Con trai, con mau tỉnh lại đi. Con đã làm gì thế này? Hạ Tử Di, Đỗ Thiên Thiên, cô đúng là đồ điên. Tôi ly hôn với cô. Lý Mục Phàm, anh ngoại tình với bạn thân của tôi, còn dám ly hôn với tôi sao? The film was translated and narrated by M Media.
Có ai không? Thiên Thiên, cô quá bồng bột rồi. Tôi và Mục Phàm chỉ đi công tác thôi. Cô đúng là đồ điên, dám mưu sát con trai tôi. Phải báo cảnh sát bắt cô lại. Dì ơi, đừng. Dù sao Mục Phàm và Thiên Thiên cũng là vợ chồng. Hơn nữa, đây chỉ là hiểu lầm. Đau muốn điên rồi. Nhất định phải bắt người phụ nữ này trả giá. Báo cảnh sát, mau báo cảnh sát. Đừng mà, Mục Phàm. Tử Di, tôi xin cô cứu tôi với. Tôi không muốn vào tù. Mục Phàm, đừng đưa Thiên Thiên vào tù. Cô ta chắc chắn bị điên rồi. Đúng vậy, cho nên mới làm ra chuyện như vậy. Đúng, tôi điên rồi. Tôi điên rồi mới làm vậy. Tôi xin hai người, đừng đưa tôi vào tù. Cô muốn giả điên để trốn sự trừng phạt của pháp luật sao? Không có cửa đâu. Cô muốn vào bệnh viện tâm thần. Nhà chúng tôi không có rảnh tiền đâu. Dì ơi, hay là băng bó vết thương cho Mục Phàm trước đi. Chuyện của Thiên Thiên tôi sẽ lo liệu. Con trai tội nghiệp của mẹ. Mẹ đưa con đến bệnh viện ngay đây. Thiên Thiên, cô suy nghĩ kỹ chưa? Nếu cô không muốn vào tù, cô chỉ có thể cắn răng nói mình bị điên. Như vậy tôi mới cứu được cô. Tôi nghe cô hết. Tôi vốn dĩ bị bức đến phát điên mới làm người ta bị thương. Đỗ Thiên Thiên, cuối cùng cũng để cô nếm thử mùi vị của bệnh viện tâm thần rồi. Tử Di, đều tại tôi quá bốc đồng, không nên nghi ngờ cô và Mục Phàm. Cảm ơn cô đã giúp tôi. Thiên Thiên, không cần khách sáo. Chúng ta là bạn thân mà. Thôi nào. Dù ở bệnh viện tâm thần, nhưng Thiên Thiên của chúng ta vẫn phải xinh đẹp. Tôi đi đây. Lý Mục Phàm, bây giờ tại sao lại ở khách sạn? Tử Di, tại sao Lý Mục Phàm không nghe máy? Tại sao hai người lại ở khách sạn? Tất cả đều là Hạ Tử Di lên kế hoạch. Mở cửa. Mở cửa cho tôi không điên. Người điên là Hạ Tử Di. Mở cửa. Thả tôi ra. Tôi không có điên. Thả tôi ra. Hạ Tử Di, tại sao cô lại đối xử với tôi như vậy? Tôi không có điên. Tôi không điên. Thả tôi ra. Tôi không điên. Thả tôi ra. Tôi không có điên. Thả tôi ra. Tôi chỉ dùng cách cô ta đối xử với tôi để đối xử với cô ta. Nhưng tại sao tim tôi lại đau như vậy? Bởi vì em là người lương thiện. Nhưng mà nếu tôi không làm vậy thì oán khí trong lòng không thể nào nguôi ngoai được. The Giá film mà tôi was có thể thiện lương hơn một chút. translated and narrated by M Media. Liệu tôi có thể buông bỏ thù hận và bắt đầu một cuộc sống mới không? Tử Di, đi nước ngoài với tôi nhé. Đừng giãy giụa nữa. Vô ích thôi. Anh không bị thương.
Tử Di, cô thật đáng thương. Hạ Tử Di, cả đời này cô sẽ ở trong bệnh viện này, tới cuối đời đi. Dừng tay. Hạ tiểu thư, bệnh nhân này hiện tại trạng thái rất không tốt, cô vẫn nên rời đi thì hơn. Mọi người ra ngoài trước đi. Hạ Tử Di, tôi hận cô. Miệng lúc nào cũng nói chúng ta là bạn thân, vậy mà từng bước một lừa tôi đến cái nơi quỷ quái này. Đây là cách cô đối xử với bạn thân của mình sao? Đỗ Thiên Thiên, chúng ta thật sự là bạn thân tốt nhất sao? Vậy tại sao cô lại để cả lớp cô lập tôi và bắt nạt tôi? Chúng ta mỗi ngày đều đi đôi với nhau, nhưng tại sao nam sinh nào cũng chào hỏi cô, đều muốn theo đuổi cô, còn tôi lại như người vô hình? Tại sao chứ? Chỉ vì cô xinh đẹp hơn tôi sao? Vì vậy cô đã nói với tất cả các nữ sinh rằng tôi thích cướp đàn ông của người khác. Cô nói cô vì học tập nên không yêu đương. Tôi khinh, giả tạo. Đàn bà như cô đúng là tai họa. Dù tôi không nói thì cô vẫn là kẻ thù của phụ nữ thôi. Tôi không muốn yêu đương là vì tôi muốn thi vào một trường đại học tốt. Tôi muốn trở thành niềm tự hào của cha tôi. Phải. Cô thật hạnh phúc, có người cha yêu thương cô. Nhưng cũng đâu cần phải ngày nào cũng khoe trước mặt tôi chứ. May mà cha cô mất sớm. Đỗ Thiên Thiên, cô thật sự điên rồi. Cha tôi đối xử với cô tốt như vậy, tại sao cô lại hận ông ấy như thế? Tôi chỉ là không ưa cái vẻ hạnh phúc của cô thôi. Tại sao cha tôi ngày nào cũng say xỉn, hễ có gì không vừa ý là lại đánh đập tôi, còn cha cô lại dịu dàng với cô như vậy? Vậy là cô ghen tị với tất cả mọi thứ của tôi, nên mới muốn cướp Lý Mục Phàm. Tôi không chỉ muốn cướp Lý Mục Phàm, tôi còn muốn cô mất mạng. Anh biết không, hôm nay tôi đã muốn buông tha cho cô ấy. Tôi thực sự đã muốn buông tha cho cô ấy. The film was translated and Tôi biết. narrated by M Media. Em rất lương thiện nên mới bị bọn họ bắt nạt, nhưng cô ta lại nói những lời ác độc như vậy, nên tôi đành phải để cô ta ở lại bệnh viện tâm thần. Tôi biết rồi. Tôi hiểu cả. Không sao rồi. Không sao đâu, Tử Di. Sau này tôi sẽ không cho phép bất cứ ai làm hại em nữa. Alo. Thư ký. Alo. Cái gì? Đỗ Thiên Thiên chạy rồi. Không ổn rồi. Tử Di gặp nguy hiểm. Tử Di, anh bị thương rồi, sao lại ngồi dậy? Mau ngồi xuống, thấy em tới tôi mừng lắm. Ăn chút trái cây trước đi. Quanh đi quẩn lại, vẫn là em tốt với tôi. Bây giờ nói những điều này đã quá muộn rồi.
Anh và Thiên Thiên đã kết hôn rồi. Đúng rồi. Thiên Thiên bị bệnh thần kinh, thật sao? Cô ấy hiện đang được điều trị tại bệnh viện tâm thần. Tin rằng không bao lâu nữa, hai vợ chồng anh sẽ được đoàn tụ. Không, tôi không muốn ở cùng cô ta. Tôi muốn ly hôn với cô ta. Thôi được rồi, ăn trái cây trước đi. Mẹ! Dì ơi! Mục Phàm bị bệnh nằm viện. Trước đây, dì có mua bảo hiểm tai nạn cho anh ấy không? Còn trẻ như vậy, sao lại đi mua thứ đó chứ? Ai mà ngờ được Đỗ Thiên Thiên lại có gan làm vậy chứ? Đời khó lường mà. Vẫn nên chuẩn bị một phần bảo hiểm tai nạn. Nếu sau này có chuyện gì lớn xảy ra, cũng có một phần đảm bảo. Con người không thể dựa vào bảo hiểm để làm giàu được phải không? Tôi không mua mấy thứ này đâu. Xui xẻo. Dì ơi! Không thể nói như vậy được. Tôi có một người bạn, hai vợ chồng đều mua bảo hiểm. Vợ anh ta đột ngột qua đời. Công ty bảo hiểm bồi thường hơn 10 triệu đấy. Đáng lẽ nên mua cho Đỗ Thiên Thiên một cái. Cô ta bị thần kinh, ai biết được sẽ xảy ra tai nạn gì chứ? Lý Mục Phàm, anh nên hiểu rồi chứ? Các người, sao các người biết tôi sẽ đến đây? Tiếp theo phải làm gì? Anh biết rồi chứ? Đó là điều đương nhiên. Lý Mục Phàm, cho dù tôi có điên, anh có thể ly hôn với tôi. Đâu cần thiết phải lấy mạng tôi. The film was translated and narrated Hợp đồng by bảo hiểm. Media. Anh muốn sát hại vợ mình để lấy tiền bảo hiểm sao? Để tôi cho cô biết nguyên nhân cô mất mạng. Dù sao cô cũng điên rồi. Ngã xuống lầu là hợp tình hợp lý. Đợi tôi lấy được tiền bảo hiểm là có thể cùng Tử Di. Cao chạy xa bay rồi. Hạ Tử Di, chuyện này cũng là âm mưu của cô sao? Phải thì sao? Cô chỉ xứng đáng nhận kết cục như vậy thôi. Lý Mục Phàm, mau ra tay đi. Dừng tay. Lý Mục Phàm, đừng nghe hắn ta. Đây là cơ hội duy nhất của anh đấy. Hạ Tử Di, em thật sự muốn trở nên đáng sợ như bọn họ sao? Tử Di, tôi cầu xin cô, nể tình hồi nhỏ, tha cho tôi được không? Tử Di, làm vậy với tôi, chú cũng sẽ rất đau lòng. Đủ rồi, đừng nói nhảm nữa. Tao chỉ cần quẳng mày xuống sân thượng, tạo hiện trường giả. Như vậy tao mới có thể cùng Tử Di cao chạy xa bay. Tử Di, tôi cầu xin cô, chỉ cần cô thả tôi ra, tôi đảm bảo sẽ không làm chuyện gì tổn thương cô nữa. Lý Mục Phàm, thả Đỗ Thiên Thiên ra. Lâm Tinh Hãn, thả Hạ Tử Di ra. Lý Mục Phàm, mọi chuyện đã kết thúc rồi. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Lâm Tinh Hãn không phải đã chia tay với Hạ Tử Di rồi sao? Đến giờ anh vẫn chưa biết sao? Anh bị Hạ Tử Di đùa giỡn rồi. Mày đừng bôi nhọ Hạ Tử Di. Cho dù tao không ở bên cô ấy, tao cũng sẽ không ở bên mày. Lý Mục Phàm, sao lúc trước tôi không nhận ra? Đầu óc anh kém cỏi thế này. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Anh nghĩ Hạ Tử Di giống anh sẽ ngây thơ thuần khiết sao? Mày còn biết gì nữa? Nói ra. Tử Di, mọi chuyện đã kết thúc rồi. Tôi sẽ sớm sắp xếp việc ra nước ngoài. Chúng ta bắt đầu lại. Không thể nào. Tuyệt đối không thể. Anh tự ngẫm lại đi.
từ lúc cô ta từ chối lời cầu hôn của anh. Cô ta có phải là Hạ Tử Di mà chúng ta quen biết không? Ý cô là cô ta ngay từ đầu đã muốn dồn chúng ta vào đường cùng. Đúng vậy. Từ lúc bắt đầu, cô ta đã không muốn chúng ta sống. Nếu đã như vậy, tôi Lý Mục Phàm tuyệt đối không thể chịu nhục nhã này. Dù có bị Hạ Tử Di đùa giỡn, thì anh làm được gì? Cô nói xem. Khi ra nước ngoài rồi, chúng ta sẽ cùng tất cả mọi thứ ở đây cắt bỏ hoàn toàn. Thôi được rồi, vui vẻ lên nào. Được, tôi biết rồi. Tôi quên đồ, em ở đây đợi tôi sẽ quay lại nhanh thôi. The film was translated and narrated by M-Media. Sao lại là các người? Sao lại không phải chúng tôi? Cô nghĩ tôi sẽ để cô và Lâm Tinh Hãn ra nước ngoài sống an nhàn sao? Mọi chuyện đã kết thúc rồi. Tại sao các người còn làm vậy? Kết thúc không phải do Hạ Tử Di cô quyết định. Tử Di. Hạ Tử Di. Tử Di. Tử Di. Rốt cuộc anh muốn gì? Muốn gì sao? Vậy thì phải xem Lâm Tinh Hãn có chịu trả giá cho khuôn mặt xinh đẹp này của cô hay không? Tử Di, chuyện này là sao? Em đang ở đâu? Các người là ai? Nói, các người muốn bao nhiêu tiền? Bao nhiêu tiền tôi cũng đưa. Lâm Tinh Hãn, ta Đỗ Thiên Thiên nhớ khi ngươi ở trên sân thượng đã cứu ta một mạng, hôm nay chỉ lấy tiền, không lấy mạng. Được. Bao nhiêu tiền? Cô nói đi. Cho ta và Lý Mục Phàm 1 tỷ. Bọn ta sẽ biến mất khỏi cuộc sống của các ngươi mãi mãi, không bao giờ quấy rầy các ngươi nữa. Được. Gửi vị trí cho ta. Lâm Tinh Hãn, ta nói cho người biết, đừng coi ta là kẻ ngốc. Đưa tiền cho ta, đặt ở góc Tây Bắc công viên Thánh Từ, thùng rác thứ 3. Nhận được tiền, ta tự khắc sẽ thả người. Ta gặp người rồi mới đưa tiền. Ở đây ngươi không có quyền quyết định. Hạ Tử Di, đại nạn của cô đã đến rồi. Cô không phải nói lấy tiền rồi thả người sao? Hạ Tử Di, cô thật ngây thơ. Cô nghĩ bọn tôi sẽ để cô sống sao? Thiên Thiên, chỉ cần các người lấy tiền thả người, tôi có thể không truy cứu chuyện này. Hạ Tử Di, cô nghĩ bọn tôi sẽ còn tin lời cô nói sao? Còn không phải vì nhẹ dạ tin lời của cô, tôi và Thiên Thiên mới ra nông nỗi này sao? Chỉ cần Lâm Tinh Hãn đặt tiền ở địa điểm đã định, chính là giờ súng mổ của cô. Các người thấy rồi đấy, ta đã đặt thẻ ở đây rồi. Các người mau thả người. Được, ta sẽ gửi vị trí cho ngươi ngay bây giờ. Ngươi đến đón người đi. Ngươi thật sự muốn gửi vị trí cho hắn ta, ta tất nhiên sẽ gửi. Nhưng ta sẽ khiến hắn ta đi sai đường. Đúng. Đợi hắn ta điều động lực lượng tìm thấy. E rằng Hạ Tử Di đã máu chảy thành sông rồi. Ngươi báo cho mẹ ta tới lấy tiền đi. Ta muốn xử người đàn bà này ngay bây giờ. Được. Đừng. The film was translated and Tinh Hãn, narrated by M-Media.
Cứu tôi. Lâm Tinh Hãn, sao ngươi tìm được nơi này? Ta sợ Tử Di gặp chuyện không may, nên đã cài định vị trên điện thoại của Tử Di từ sớm rồi. Không thể nào, ngươi vừa mới ở công viên. Dù ngươi là siêu nhân cũng không thể đến đây nhanh như vậy được. Ngươi biết chỉnh sửa ảnh nền không? Đúng rồi, ta khuyên ngươi nên báo cho mẹ ngươi, đừng đến nơi đó lấy tiền, bởi vì nơi đó đã bị cảnh sát giăng sẵn một cái lưới to rồi. Không thể nào, ta không thể thua. Đừng lại gần, Lý Mục Phàm. Ta thấy ngươi cũng là người con có hiếu. Ngươi làm vậy, ngươi không nghĩ cho mình cũng phải nghĩ cho mẹ ngươi chứ. Không, Lâm Tinh Hãn, ngươi không để ta yên ổn thì ta cũng không để ngươi yên ổn. Nộp mạng hết đi. Không được động đậy. Cảnh sát đây, ngồi xuống. Để hai tay sau đầu, ngoan ngoãn đi. Anh không sợ bọn họ chó cùng rứt dậu sao? Sợ, vô cùng sợ. Vậy anh còn dám báo cảnh sát? Tôi đã nghĩ kỹ rồi. Nếu em thật sự mất mạng, cùng lắm thì tôi lại cùng em trùng sinh một lần nữa. Anh không sợ lần trùng sinh sau không gặp được tôi sao? Không sợ. Chúng ta là duyên phận trời định. Anh thật tự tin. Nói đi nói lại, em rốt cuộc có muốn gả cho anh không? Em phải suy nghĩ thêm. Gả mà.